guys, tu ni he Toibong to bal kan ki hon deu he fu mai the hin tham khat yang ki la do de hin na la he bal kaloi non bal khe lai ta he tu he hin ni cho se to ni che kan pal deu mal cha dong kan mal cha pom kan tha deu he che mal cha pom he che zakat man he pum som la ham khat mai the ha ta le mai the che khe hin bọn thọ ta khẽ lại ta he chứ tôi hay mà tôi kết hôn hiện bọn thọ ta bỏ kết lâu là kết hôn kết lâu đây. Are you sure about that? Bal khẽ sa hiện là ho tôi bong im ta ven là hay kalau mana khẽ hiện cho nên chế bal he ken ka tu hiện nhẹ cắt gam mai tai na cho nghe không giàu đây tôi ăn từ đây cho xì he bỏ nào cũng kết hôn đây là cho thầm phụ căng thầm cho xì không kết hôn đây là bấm chơi quay mà sẽ bấm giàu mà còn thọ tá he còn mấy lâu chỉ khi quá xa he video cái bộ đi cho sát mà khen nó sát còn thọ tá he mà. A few minutes later. Bal le tôi bông kết hôn chứ chơi hiện tại Jim he sabok kinelo nang sabok ki hala sa sabok mo 15 minutes later. Guys debo pagpatyan ko sa A few moments later. Thank you.